Cho flycam tự bay về trên DJI Mini 3 phải hết sức lưu ý. Chúng ta phải cài đặt độ cao an toàn, không được cao quá cũng như thấp quá khi bay trên núi nha các bạn. Ở khu vực này rừng núi bao la và tốc độ gió cũng thay đổi liên tục. Nếu chúng ta cài đặt độ cao quay về cao quá, độ cao cao nhất mà hãng cho phép, thì chúng ta có nguy cơ bị rơi máy bay rất nhiều vì tốc độ gió quá mạnh. Còn nếu chúng ta cài đặt độ cao thấp quá thì có nguy cơ va vào các tán cây, vì Mini 3 không có cảm biến chống va chạm 360 độ, cho nên là điều này cực kỳ nguy hiểm. Phải hết sức lưu ý khi sử dụng tính năng tự động quay về trên flycam DJI. Cài đặt khoảng độ cao ước chừng an toàn theo cảm nhận của chúng ta để tránh mất máy bay nha các bạn. Và mình là Louis Long Hoàng.